một cái đầu in của dòng máy in full Canon 68 IP68 và các IP như là 6770 này hoặc là 6870 này đấy, hoặc là 6820 gì đấy. Đấy, nó có thể dùng cho những cái dòng máy đó, hoặc là một số dòng máy MX, các dòng máy MF và các dòng máy MG các bạn ạ. Đấy. Đấy, mình sẽ mở bên trong nha cho bạn xem. Ô, cái này không cái này không dính à. Đây là nó có một cái dính. Cái này thường là ship người ta mới có cái này đâu, người ta mới khóa vào thôi, chứ mình có mua nó chỉ cái vỏ bên ngoài thôi. Đây, đó, cảm thấy chưa? Mở ra khó thế nhỉ. Đây là cái sản phẩm của chúng ta này. Đấy, các bạn có thể xem qua cái thông tin của nó ở đây. Đấy, đây là có một số ngôn ngữ. Đây là ngôn ngữ chủ yếu tiếng Nhật với tiếng Anh thôi các bạn. Đây là cái thông tin đằng sau. Ở đây là chúng ta sẽ thấy một cái chữ này. Đấy, đây là nó báo là nó thông tin đầu full QI. Cái má của nó là QI 60086000 các bạn nhé. Đây là phân phối cũng như nhập khẩu là công ty trách nhiệm hữu hạn Canon Marketing Việt Nam. Đấy, cái nhà sản xuất của nó này thì cái này nó sản xuất trực tiếp tại Nhật Bản luôn các bạn nhé. Và tháng 2 năm 2018, 5 năm kể từ tháng sản xuất. Và nó sử dụng cho các dòng máy như là MX721 này, 722 này, 726 này, 727 này. Đấy, các dòng máy MX, MF và MG các bạn chú ý nhé. Mình sẽ để cái thông tin như một số máy có thể hỗ trợ được cái dòng đầu full QI 60086, bao gồm các dòng máy 68, IP68 và IP6770. Đây là nó địa chỉ này, nhà sản xuất của nó Otaku Tokyo. Ở đây có một số ngôn ngữ thì nó có cả có rất là nhiều ngôn ngữ, tiếng Nhật này, tiếng Anh này, tiếng Thái này, tiếng Trung Quốc này. Đấy. Đây là cái má của nó này. Đấy, má của nó. Đây cái má vạch. Đây là nhân vật chính của chúng ta sẽ phải tháo bên trong. Cái quan trọng nhất là nó ở trong này. Đấy. Bây giờ mình sẽ mở ra bên trong. Thì tất cả những cái đầu in trước đó mình mở hợp với cả một cái đầu in nữa, đó chính là cái đầu in của cái dòng máy X6560 ấy, thì nó cũng kiểu như này. Đấy, trong này nó có một cái giấy, một cái túi bóng cứng đấy. Đây là cái túi bóng của nó, thấy chưa? Túi bóng nó rất là cứng. Cái túi này đựng bên trong túi này là nó không cho không khí vào. Và bên trong cái đầu in này ấy, nó có một cái dung dịch nó bảo vệ đầu in ấy.
Đấy, cái dung dịch này thì nó giúp cho cái tuổi thọ đầu in của chúng ta sẽ lưu được lâu hơn, ví dụ như từ 5 năm thì nó mới lưu được. Có những cái đầu in của Epson đây, khi mà sản xuất ra ấy, thì cái nó được tẩm cái dung dịch qua cái đầu phun ấy, thì nó có thể lên đến tận 5 năm, 10 năm, chục năm, hoặc là vĩnh viễn luôn các bạn. Có một số dòng máy của Epson ấy, khoảng 20-30 năm nó vẫn có thể là lưu giữ được. Nhưng mà khi các bạn sử dụng cái đầu in này cắm vào máy ấy, cắm vào máy để chúng ta đã chạy mực ra rồi ấy, thì nó sẽ không được lâu các bạn chú ý nhá. Đó, nó sẽ phải theo tuổi thọ. Ví dụ như để lâu ấy, khi các bạn đã in rồi, đã cắm vào máy in để in rồi, thì lâu lâu các bạn phải chạy, không thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng bị tắc. Đó, bị tắc đầu phun các bạn. Đó, bởi vì là nó không có cái dung dịch ấy đó nữa, thì nó sẽ làm cho đầu in của chúng ta tuổi thọ không được cao, cũng như là hay bị tắc mực. Khi mà các bạn thay thế, các bạn bật máy lên và mở cái công tắc cửa ra, thì nó sẽ chạy ra giữa này, nhớ được chưa, chạy ra giữa và chúng ta sẽ thay đầu phun. Cái này mình chưa mở, chú ý nhá. Các bạn lấy về thay ấy, thì các bạn ví dụ như các bạn bị nháy đèn, như này này, đó, 1 2 3 bị nháy đèn như này, thì các bạn sẽ tháo ra, rồi các bạn tắt đi, rồi các bạn mở lên. Đấy, thì nó sẽ chạy ra, để cho nó chạy ra giữa. Nó chạy ra giữa này, các bạn mở công tắc cửa nó khác chạy ra giữa để cho chúng ta thay. Đấy, các thấy chưa? Đấy, đợi nó bơm mực một tí. Và cái dòng đấu in này ấy, thì nó gồm có là 5.100 mấy vòi kín phun đấy các bạn. Mình không nhớ là 5.000 mấy ấy. 5.120 là bao nhiêu ấy, mình không nhớ con số cụ thể cái vòi phun là bao nhiêu, nhưng mà nó là 5.000 mấy ấy, 5.100 gì đấy vòi phun ra đó. Đấy, khi mà tháo ra thì các bạn sẽ bỏ cái này ra, bỏ cái này là sáng đỏ nhé, các bạn nhìn ở trong video nó là sáng cam hay sáng gì đó, thì do là cái quay video nó nhìn nó không được đẹp. Thực ra quay những cái màu sắc này ấy, trên những cái thiết bị máy quay camera là điện thoại quay ấy, thì nó màu của nó sẽ không sắc và không đẹp bằng các bạn nhìn ở mắt thường đâu. Cái màu này nó nhìn đỏ lắm. Cái này là đèn sáng cho cái chip mà nó nhận đấy. Khi mà có một cái vấn đề gì đó mà cái đèn này không sáng thì nó sẽ lỗi chip mực các bạn chú ý nhá, hoặc là chip mực hỏng cái thứ ấy. Đấy, đó, các bạn nhìn thấy nó vào nó sáng kiểu như nó sáng cam, nó không sáng đỏ chót. Kể cả khi bạn quay những cái video xem pháo hoa thế thôi, tại sao quay trên điện thoại máy quay các bạn quay lưu lại video nó nhìn nó không được đẹp như ngoài các bạn mắt các bạn xem trực tiếp mà. Thì cái mắt của chúng ta xem trực tiếp nó cũng là một cái gì đó nó rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Bây giờ các nhà sản xuất máy quay phim hoặc là máy chụp ảnh, người ta làm thế nào để cho nó có được cái độ ti tiết như là mắt của chúng ta xem ấy, thực tế ấy, hoặc là những cái màn hình ấy, màn hình máy tính hay là những cái màn hình các thứ ấy, người ta cố gắng để tạo ra những cái chi tiết thực nhất như là mắt người xem ấy, thì vẫn chưa làm được các bạn ạ. Đó, vẫn chưa có thể làm thực như thế được, nó như thật được, kể cả những cái máy quay phim này. Đó, cho nên là các bạn nhìn thấy nó có một cái màu khác, đây là màu nó phải màu đỏ mới được, nhưng mà nó vẫn là màu sáng rồi để các bạn nhìn rõ rồi. Đó. Đấy, các bạn sẽ khi mà các bạn tháo cái mực kia ra, sau đó các bạn kéo lên thì nó sẽ kéo đầu in ra các bạn nhé. Đấy, bây giờ mình sẽ tháo thử cho các bạn. Đấy, được chưa, bỏ ra như này, sau đó kéo cái này lên. Đó, thì cái máy nó tự động nó đóng điện ở đây rồi, khi mà mình kéo bỏ ra. Đấy, ở xe này. Đó,
Đây là cái nhân vật chính của chúng ta, đây là cái đầu phun, ở dưới này là cái lỗ kim phun nó ra thế này, cái chỗ màu trắng trắng ấy. Các bạn có thể soi bóng được. Và đây là cái adapter của nó đằng sau bên. Và đây là các chiếc mực, nó gồm có 5 màu mực. Ở đây là nó có 5 màu nhưng mà thực chất là nó có 4 màu thôi. Đấy, có một màu nó kiểu như là nó quét qua, nó đổ bóng qua, nhưng mà thực chất là nó có 2 màu, kiểu như 2 màu đen này. Bây giờ mình sẽ gắn vào. Đấy, thay thế rất đơn giản. Đấy, đây là màu xanh này, thấy chưa, màu xanh này, màu đây là màu đen này, màu vàng này, màu đây là màu đen này, còn đây là màu tím này, được chưa? Đấy, sau đó các bạn đóng công tắc cửa vào thì máy nó sẽ tự động chạy các bạn, được chưa? Đấy, đấy, nó sẽ lùi ra lùi vào. Đấy, rồi chúng ta nó sẽ chạy qua chị nhá. Đấy, các bước các bạn làm thì nó cực kỳ đơn giản luôn. Rồi, đến đây thì mình sẽ cảm ơn các bạn đã xem video nhé, và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Bye bye.